Giữa lúc Đài Loan bị bủa vây bởi dịch bệnh, nguồn cung vaccine thì chỉ dừng ở con số 700.000 liều AstraZeneca trên tổng số 26 triệu người dân Đài Loan. Hòn đảo này lại đang tố cáo bị Trung Quốc nhắn đường, gây khó dễ cho việc tìm kiếm nguồn cung vaccine. Liệu đây có đúng là chiêu bài chính trị của Bắc Kinh? Hãng BioNTech nói gì với Đài Loan trước khi thương vụ vaccine sụp đổ? Trong lúc đó, quan chức ngoại giao Mỹ, EU đã có cuộc thảo luận đầu tiên, vai trò của Đài Loan trên trường quốc tế đã được đưa lên bàn đàm phán. Ở một diễn biến khác, cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung chưa thể chấm dứt dưới thời ông Biden. Về mối quan hệ Mỹ-Nga, Lầu Năm Góc Hoa Kỳ tuyên bố Nga không phải kẻ thù. Những thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Nga vạch mục tiêu trang bị nhiều vũ khí tầm xa thế hệ mới. Nga hành động trục xuất tàu chiến Anh khỏi lãnh hải Crimea. Hai đại sứ Myanmar vẫn được Nhật Bản cấp thị thực dẫu bị sa thải. Tìm thấy một cá thể còn sống của loài rùa đã tuyệt chủng hơn 100 năm trước. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 28 tháng 5 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Thương vụ vaccine giữa BioNTech của Đức với Đài Loan bị sụp đổ tạm thời đang làm dấy lên nhiều nghi ngại rằng liệu đây có phải là một chiêu bài chính trị của Bắc Kinh hay không. Nguồn tin từ Reuters mới đây còn hé lộ thêm những trao đổi cuối cùng giữa BioNTech và Đài Loan trước khi thương vụ bị tạm hoãn. Theo đó, người đứng đầu cơ quan y tế Đài Loan, ông Trần Thời Trung, nói rằng BioNTech đã yêu cầu Đài Loan xóa từ quốc gia khỏi thông báo chung trong hợp đồng thỏa thuận mua bán vaccine COVID-19 cho hòn đảo này. Trước đó, ông Trần cho biết các nhà lãnh đạo Đài Loan đã ký và gửi lại một bản hợp đồng cuối cùng cho BioNTech về thương vụ vaccine sau nhiều tháng đàm phán, và hai bên đang chuẩn bị đưa ra một thông cáo báo chí vào ngày 8 tháng 1 năm sau. Thế nhưng 4 giờ sau, BioNTech đột nhiên gửi một lá thư nói rằng họ thực sự khuyên hòn đảo nên thay đổi cụm từ đất nước của chúng tôi trong phiên bản tiếng Trung của thông cáo báo chí. Phía Đài Loan sau đó đã đồng ý chỉnh sửa từ ngữ thành Đài Loan vào cùng ngày. Tuy nhiên, động thái xuống nước của hòn đảo cũng không mang lại kết quả mong muốn vì một tuần sau đó. Ông Trần cho biết, BioNTech tiếp tục đưa ra thông báo rằng việc hoàn tất thương vụ sẽ bị trì hoãn do phải đánh giá lại nguồn cung vaccine toàn cầu và các mốc thời gian đã được điều chỉnh. Từ đây, Đài Loan hoàn toàn có lý do nghi ngờ có một yếu tố tác động nào đó bên ngoài bản hợp đồng hoàn hảo kia. BioNTech hiện đang từ chối bình luận. Trước đó, Đài Loan và Trung Quốc nhiều ngày qua cũng đã khẩu chiến kịch liệt khi Đài Loan từ chối nguồn cung vaccine từ tập đoàn dược phẩm Fosun Thượng Hải, một đại lý vaccine BioNTech ở Trung Quốc. Thay vào đó, hòn đảo đã liên hệ để mua trực tiếp từ Đức. Phía Đài Loan không tin rằng Trung Quốc chân thành trong việc cung cấp vaccine cho họ và cho rằng Bắc Kinh đang phát động một cuộc chiến chính trị chống lại hòn đảo. Trong khi phía Trung Quốc lại cảnh báo hòn đảo không nên đưa ra những rào cản chính trị cũng như không thử qua mặt Fosun. Trung Quốc hiện coi Đài Loan là lãnh thổ của mình và mạnh mẽ phản đối mọi viện dẫn, ám chỉ Đài Loan là một quốc gia riêng biệt. Bình luận của ông Trần được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Đài Loan Thái Anh Văn trực tiếp cáo buộc Trung Quốc ngăn chặn thỏa thuận với BioNTech. Trong một tin vui khác cho Đài Loan, giới chức hòn đảo cho biết có 150.000 liều vaccine đầu tiên trong tổng số hơn 5 triệu liều đặt hàng từ Moderna sẽ đến hòn đảo này vào thứ Sáu ngày 28 tháng 5 theo giờ địa phương. Đài Loan đã công bố 667 trường hợp nhiễm COVID-19 mới vào ngày thứ Năm 27 tháng 5. Hiện tại, hòn đảo có 6.761 trường hợp nhiễm bệnh kể từ khi đại dịch bắt đầu, trong đó đã có 59 trường hợp tử vong. Trong lúc đó, các nhà ngoại giao cấp cao của Hoa Kỳ và Liên minh châu Âu đã thảo luận về nỗ lực của Đài Loan để tham gia vào các tổ chức quốc tế. Theo trang tin Focus Taiwan, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman, người hiện đang thực hiện chuyến công du nước ngoài 6 điểm dừng từ ngày 25 tháng 5 đến ngày 4 tháng 6, đã gặp Tổng thư ký Cơ quan Hành động Đối ngoại châu Âu EEAS, Severo Samino tại Bruxelles vào hôm thứ Tư. Câu chuyện Đài Loan được khơi gợi trong lúc các nhà ngoại giao có một cuộc họp bàn về vấn đề Trung Quốc. Họ đã thảo luận về tầm quan trọng của việc Đài Loan tham gia có ý nghĩa vào công việc của các tổ chức quốc tế, bao gồm các diễn đàn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Đại hội đồng Y tế Thế giới WHA. Được biết, năm nay, bất chấp lời kêu gọi từ các đồng minh ngoại giao và nhiều nước phương Tây, Đài Loan một lần nữa bị WHO từ chối mời tham gia WHA. Kể từ khi Đài Loan rời khỏi WHO, hòn đảo chỉ có thể tham gia WHA với tư cách quan sát viên từ năm 2009 đến năm 2016. Các vấn đề khác được thảo luận bao gồm các vi phạm nhân quyền đang diễn ra ở Tân Cương và Tây Tạng, sự xóa mòn các quy trình tự trị và dân chủ ở Hồng Kông và các vấn đề an ninh khu vực, đặc biệt là tình hình ở Biển Đông. Bên cạnh chủ đề Trung Quốc, EEAS cho biết hai quan chức đã thảo luận một loạt các vấn đề chính sách đối ngoại mà hai bên cùng quan tâm, bao gồm cả ở Nga, Ukraine và Belarus, cũng như các vụ bạo lực gần đây ở Israel, bờ Tây và Gaza.
Ở một diễn biến khác, cuộc đàm phán thương mại đầu tiên giữa Trung Quốc và chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chính thức diễn ra hôm 27 tháng 5 theo giờ địa phương. Theo South China Morning Post, đại diện thương mại Mỹ Carrie Tai và Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc đã có cuộc điện đàm trao đổi thẳng thắn, thực tế và mang tính xây dựng. Các nhà phân tích cho rằng sự kiện này nên được coi là một bước tiến tích cực trong một môi trường kinh tế toàn cầu băng giá. Nhưng việc tái đàm phán sau 9 tháng gián đoạn khó có thể dẫn đến các bước để chấm dứt cuộc chiến thương mại kéo dài gần 3 năm, ít nhất là trong ngắn hạn. Trong một cuộc phỏng vấn với Reuters được đưa ra sau những tuyên bố chính thức, bà Carrie Tai nói thêm rằng Mỹ vẫn phải đối mặt với những thách thức rất lớn trong mối quan hệ kinh tế và thương mại với Trung Quốc, đòi hỏi sự quan tâm chặt chẽ của chính quyền Biden trên toàn diện. Trong thông cáo về cuộc điện đàm, Văn phòng Thương mại Mỹ nói rằng bà Carrie Tai đã thảo luận về chính sách thương mại lấy quan hệ thương mại Mỹ-Trung, đồng thời nêu ra các vấn đề đáng quan tâm. Nhưng cho biết bà Tai trông đợi có thêm các cuộc trao đổi tiếp theo với Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc. Trước đó, theo CNBC, tuyên bố của Bộ Thương mại Trung Quốc không tiết lộ thêm bất cứ diễn biến nào về thương mại song phương hoặc các mức thuế thời chính quyền Tổng thống Donald Trump có được hủy bỏ hay không. Tuy vậy, vào cuối ngày 27 tháng 5, Bộ Thương mại Trung Quốc nói rằng thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 là tốt cho Trung Quốc, Mỹ và cả thế giới, và cả hai bên nên làm việc cùng nhau để tạo ra bầu không khí và điều kiện thúc đẩy việc thực hiện thỏa thuận. Về câu chuyện Mỹ-Nga, kể từ khi chính quyền ông Biden nhậm chức đã có không ít căng thẳng. Tuy nhiên mới đây, phía Lầu Năm Góc đã bác bỏ quan điểm xem Nga là kẻ thù. Cụ thể, theo hãng tin Reuters, một phóng viên đã lấy bối cảnh quân đội tinh nhuệ của Nga đang tập trận cùng Serbia ở quốc gia Balkan, thời điểm trùng khớp với các cuộc tập trận khổng lồ do quân đội Hoa Kỳ dẫn đầu, được coi là Defender Euro 2021, được tổ chức trên khắp châu Âu. Điều đáng nói, Serbia là quốc gia mà Washington coi là đối tác và là thành viên của chương trình đối tác vì hòa bình của NATO, được thiết kế để tăng cường quan hệ song phương giữa khối này và các nước châu Âu khác, nhưng về căn bản là một tổ chức được thành lập để chống lại Nga. Do đó, vị phóng viên này đã đặt ra câu hỏi với thư ký báo chí Lầu Năm Góc George Kirby rằng liệu Serbia có phải đang tập trận với kẻ thù hay không? Ông Kirby nhanh chóng trả lời rằng không ai coi Nga là kẻ thù, đó không phải là cụm từ mà chúng tôi sẽ sử dụng để chỉ Nga. Thay vào đó, quan chức quốc phòng Mỹ đã nhấn mạnh rằng đó là câu chuyện riêng về mối quan hệ giữa hai quốc gia có chủ quyền, Mỹ không thể can thiệp. Còn về quan điểm xem Nga là trọng tâm đối đầu của NATO, thì vào năm 2019, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã nói rằng căng thẳng với Nga không phải là kẻ thù đe dọa an ninh chính của phương Tây. Nga vẫn là một mối đe dọa ở khía cạnh nào đó, nhưng cũng là một đối tác trong một số lĩnh vực nhất định. Lúc này ở Nga, các nhà lãnh đạo nước này đang triển khai các cuộc họp làm việc với các doanh nghiệp quốc phòng và đồng thau hàng đầu của đất nước kéo dài 3 ngày, nhằm tăng cường sức mạnh cho lục quân, hải quân và lĩnh vực quốc phòng. Phát biểu trong cuộc họp, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết quân đội và hải quân Nga phải được cung cấp đầy đủ vũ khí tấn công chính xác tầm xa tiên tiến. Việc phân tích các cuộc xung đột quân sự trong vài thập kỷ qua và kinh nghiệm phát triển của các quân đội hàng đầu thế giới đã nhấn mạnh vai trò ngày càng tăng của việc sử dụng hiệu quả, chẳng hạn như tên lửa hành trình của nhiều loại căn cứ và vũ khí dẫn đường khác nhau. Điều quan trọng là phải đảm bảo rằng quân đội và hải quân của chúng ta được trang bị đầy đủ các loại vũ khí chính xác tiên tiến như vậy. Ông Putin nhấn mạnh thêm, trong những năm tới, điều quan trọng là phải duy trì tốc độ cần thiết để sản xuất các hệ thống tấn công tiên tiến cho mục đích sử dụng và thử nghiệm của chúng trong quá trình huấn luyện chiến đấu chuyên sâu. Một thông tin khác liên quan đến Nga, theo Reuters, quan chức an ninh cấp cao của Nga hôm thứ Năm ngày 27 tháng 5 cho biết Moscow đã sử dụng lực lượng hải quân và không quân để trục xuất một tàu chiến của Anh, HMS Dragon, ra khỏi vùng mà quan chức Nga mô tả là lãnh hải của Nga gần Crimea do Nga sáp nhập vào tháng 10 năm ngoái. Vladimir Kuleshov, phó giám đốc thứ nhất của cơ quan an ninh FSB cho biết Nga đã yêu cầu tàu không đi vào vùng biển của họ, nhưng nó đã vượt qua biên giới mà ông nói là biên giới vào ngày 13 tháng 10 gần miền nam Crimea. Ông cho biết HMS Dragon đã viện dẫn quyền quá cảnh không chủ đích, một khái niệm cho phép tàu bè qua lại lãnh hải của các quốc gia ven biển nước ngoài theo cách không phương hại đến hòa bình, trật tự hoặc an ninh của họ. Kuleshov nói với cơ quan mới RIA của Nga trong một cuộc phỏng vấn rằng Moscow đã yêu cầu tàu này ngay lập tức rời khỏi vùng biển của mình, nhưng thuyền trưởng của tàu chiến trả lời rằng tín hiệu thu được kém, không rõ yêu cầu của Nga. Ngay lập tức, Hải quân và không quân Nga đã tiến hành hành động và đưa tàu chiến Anh trở lại vùng biển trung lập. Vụ việc xảy ra trong bối cảnh quan hệ của Nga với phương Tây đang suy yếu ở mức thấp nhất thời hậu chiến tranh lạnh. Không có bình luận ngay lập tức từ Bộ Quốc phòng Anh.
Trở lại với chính biến Myanmar, có 2 đại sứ nước này tại Nhật Bản đã bị sa thải vì chính quyền quân đội Myanmar cáo buộc có tham gia vào phong trào chống đảo chính. Tuy vậy, theo tờ Japan Times, chính quyền Nhật Bản tuyên bố sẽ cho phép 2 nhà ngoại giao Myanmar ở lại Tokyo, ngay cả khi chứng chỉ của một trong 2 người sẽ hết hạn chỉ sau hơn 1 tháng. Các thỏa thuận được thực hiện để tình trạng cư trú của 2 nhà ngoại giao, Ansomo, 51 tuổi và một người khác muốn giấu tên, vẫn có hiệu lực ngay cả sau khi visa của Ansomo do Bộ Ngoại giao Nhật Bản cấp hết hạn vào ngày 15 tháng 7. Các nguồn tin cho biết Bộ Ngoại giao Nhật Bản sẽ thảo luận về việc liệu có thể cấp lại chứng chỉ của họ hay không. Quyết định được đưa ra sau khi cặp đôi này yêu cầu Nhật Bản duy trì thị thực ngoại giao và chứng chỉ của họ, với lý do họ hợp pháp với tư cách là các quan chức được chỉ định bởi chính phủ được bầu cử dân chủ do nhà lãnh đạo dân sự Aung San Suu Kyi lãnh đạo, bị lật đổ bởi cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2. Bộ trưởng Ngoại giao Toshimitsu Motegi tuần trước cho biết Nhật Bản đã không thu hồi tình trạng thị thực của các đại sứ vì không cho rằng hành động của họ là không phù hợp. Tuy nhiên, ông không nói rõ tình trạng tương lai của họ vào thời điểm đó mà chỉ nói rằng Bộ Ngoại giao Nhật sẽ theo dõi tình hình ở Myanmar. Trước đó, Đại sứ quán Myanmar tại Tokyo đã thông báo cho Bộ Ngoại giao Nhật Bản vào tháng 3 rằng tình trạng ngoại giao và hộ chiếu của 2 vị đại sứ trên đã bị vô hiệu hóa. Các nhà ngoại giao bị cấm vào khu đại sứ quán, nơi có văn phòng và tư dinh cũ của họ, ngay sau khi tham gia phong trào bất tuân dân sự chống lại quy tắc quân sự vào ngày 6 tháng 3 và tẩy chay công việc của họ tại đại sứ quán. Kể từ khi rời khuôn viên đại sứ quán vào ngày 11 tháng 3, cả hai đã sống riêng ở Tokyo với sự ủng hộ của những người Myanmar sống tại Nhật. Chính quyền quân đội Myanmar đã chỉ định những người thay thế và yêu cầu chính phủ Nhật Bản công nhận họ là những nhà ngoại giao mới. Nhật Bản vẫn chưa quyết định về yêu cầu này vì nước này không công nhận quân đội là cơ quan quản lý hợp pháp. Kết thúc bản tin hôm nay bằng một phát hiện đáng chú ý. Nguồn tin từ The Hill cho biết người đứng đầu Bộ Môi trường và nước ngoài Ecuador xác nhận đã phát hiện ra một cá thể của loài rùa khổng lồ được cho là đã tuyệt chủng hơn 100 năm trước vẫn đang còn sống. Theo thông báo được viết trên Twitter, các nhà khoa học đã xác nhận chính xác con rùa cái còn sống sót đã được tìm thấy cách đây 2 năm này, chính là dòng dõi của loài rùa Chelonodis fantasticus đã mất tích từ lâu. Tin tức này làm giới khoa học phấn khởi về sự tồn tại của loài rùa những tưởng đã tuyệt chủng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.